Trong video hôm nay, tôi sẽ chơi một tựa game đã từng nổi đình nổi đám của những anh em 9x 8x, đó chính là Neighbor Backhill. Trong game này tôi sẽ trong vai thanh niên tên là Goody, một thanh niên hiền lành yêu hòa bình. Chuyện là vào một ngày đẹp trời, tôi đang nằm ườn trên ghế dài, nhâm nhi ly trà trái cây thơm ngon. Bất ngờ lão hàng xóm Mr. Rottweiler xuất hiện. Lão ta là một gã to béo, thô lỗ hách dịch và luôn tìm cách làm phiền cuộc sống của tôi. Ngay cả con chó của lão cũng thế, chui sang vườn nhà tôi phóng uế, đến cây hoa nó còn không chịu nổi mà héo úa đi. Xong lại được thêm bà mẹ già của lão nữa, cũng hách dịch không kém gì lão cả, vứt rác bừa bãi không có ý thức một chút nào cả. Thật sự là sức chịu đựng của tôi nó cũng có giới hạn đấy. Tôi sẽ tìm cách trả thù. Tôi móc điện thoại ra gọi ngay cho một người bạn đang làm ở đài truyền hình TV sau. Kế hoạch là đột nhập nhà lão, gài bẫy và chọc điên lão để tấu hài cho khán giả trên toàn thế giới xem. Bắt đầu hành động nào. Hôm nay lão hàng xóm ở nhà có một mình thôi. Tôi lục ngay cái tủ trước sảnh và lấy được một cái đệm xì hơi. Định mò lên trên bếp để lục tủ lạnh, nhưng mà thấy lão lượn qua. Tôi lật đật quay lại xuống dưới. Lão có thói quen biến thái, chuyên cầm ống nhòm để nhòm hàng xóm. Nhòm chán chê xong thì lão lại sang phòng TV để xem tiếp. Trong lúc đó tôi quay lại tủ lạnh và lấy được một quả trứng. Ở bên dưới nhà tắm, tôi lấy được một lọ keo siêu dính. Lúc này thì lão vẫn đang xem TV. Tôi quay lại nhà bếp để nhét quả trứng vào trong lò vi sóng, nhằm cho nó hỏng để lão tức điên. Tiện thể bôi thêm ít keo vào trong cái ống nhòm để lão nhòm kỹ hơn. Trong lúc lão còn đang bận với cái lò vi sóng, tôi nhét đệm xì hơi dưới ghế của lão. Tiện thể thì bẻ luôn cái anten để cho tivi nó nhiễu sóng chơi. Lúc này lão vẫn đang bận với cái ống nhòm mà tôi đã bôi keo. Ống nhòm nó dính chặt vào mắt lão luôn. Lão điên lắm mà không biết ai đã làm. Lúc quay lại phòng tivi thì thấy anten nó bị hỏng. Lão vội vàng chạy đến sửa. Cũng tức lắm mà không làm được gì cả. Sửa xong lão mệt mỏi, vừa ngồi lên trên ghế thì có tiếng xì hơi lớn. Lão giật mình ngơ ngác, tưởng đâu là bị hở van đít, móc dưới mông ra một cái đệm xì hơi. Mặt lão đỏ phừng phừng bốc khói luôn. Khán giả cười sung sướng vỗ tay ầm rầm luôn mà. Nhưng chưa hết anh em ạ, đó mới chỉ là khai vị thôi. Tiếp tục chương trình. Tối hôm đó tôi quyết định quay lại nhà lão. Tối nay lão vẫn có bài cũ là ngồi xem tivi thôi, nhưng có vẻ mới sắm được cái lốc nước uống nên lão chỉ quanh quẩn ở khu nhà khách để tú bia thôi. Ok, bắt đầu đi lút đồ nào. Ở cái tủ trước sảnh tôi lấy được một cái cưa tay, lèn vào nhà vệ sinh. Tôi thó luôn cái cuộn giấy ngay cạnh bồn cầu. Tiện tay mở tủ thuốc thì trông được một cái lọ thuốc sổ. Rồi. Quả này là lão hàng xóm tới công chuyện với tôi rồi, khả năng là sẽ phải dùng đến cái bồn vệ sinh, cho nên tôi nhét luôn cái cuộn giấy vào đó cho nó tắc. Rồi chạy lên trên nhà bếp bỏ vài viên thuốc sổ vào nước của lão. Trong tủ lạnh có một quả trứng nữa này, tôi nhét nó luôn vào trong cái lò vi sóng. Vừa phá cái lò vi sóng xong thì lão lại đi qua. Tôi nhanh chân đi xuống tầng dưới. Trong lúc lão vẫn còn đang bận bịu bên bếp, tôi lẻn sang phòng tivi. Đầu tiên là bể anten của lão, sau đó là rút cây cưa ra thì hục cưa cái chân ghế của lão. Nhưng khi vừa mới cưa xong thì đúng lúc đó lão quay lại. Tôi bị lão bắt quả tang anh em ạ. Lão chạy đến túm lấy cổ tôi, đấm cho lên bờ xuống ruộng luôn mà, sưng hết cả mặt mũi. Nhưng lão lại không hề biết là tôi đã kịp phá xong mọi thứ rồi. Mở màn là cái tivi bị hỏng. Lão vừa hì hục sửa xong cái anten, vừa chửi thầm trong họng, vừa ngả người lên trên ghế để ngồi, thì đột nhiên một cái chân ghế nó rụng ra và nguyên cái ghế nó lật nhào về phía sau. Lão còn ngơ ngác không hiểu chuyện gì xảy ra cơ mà. Lão sửa lại cái ghế để ngồi tiếp và uống cái chai nước mà tôi đã bỏ thuốc sổ. Lão chợt nhận ra là trong nước có vấn đề, vội vã ôm đít chạy xuống nhà vệ sinh và phát hiện ra là bồn vệ sinh đã bị tắc rồi. Lão phải hí hoáy thông cống rồi ngồi xuống giải quyết nỗi buồn. Bi kịch cuối cùng cũng ập đến. Lão bàng hoàng nhận ra là không còn giấy vệ sinh nào cả. Một chuỗi combo cay cú liên tiếp giáng xuống đầu lão. Và anh em ạ, đó mới chỉ là ngày đầu tiên thôi. Ngày hôm sau, tôi quyết định là đến sớm hơn mọi khi, vì nghe phong phanh hôm nay là sinh nhật lão thì phải. Bước vào nhà là đã thấy lão đặt sẵn một cái bánh kem to tướng trên bàn rồi. Trong lúc lão còn đang hí hửng mường tượng về cái bữa tiệc, tôi bắt tay vào đi lút đồ trong nhà của lão luôn. Tủ ở dưới sảnh tôi lút được một combo mỹ mãn, một cây bút lông, một cái bẫy chuột và một quả pháo nổ. Bên trong nhà tắm tôi thó được một cuộn giấy vệ sinh, một cục xà phòng tắm. Trong tủ thuốc hôm nay thì không có gì cả. Bài cũ soạn lại, tôi nhét cuộn giấy vào trong bồn vệ sinh để cho nó tắc trước đã. Tiện tay quăng luôn cái cục xà phòng xuống dưới sàn cho nó trơn. Hồi nãy tôi có để ý một chút, thấy lão có thói quen xuống mở hòm thư, thế là tôi nhét luôn cái bẫy chuột vào trong đó. Trước khi chuồn lên trên, rút cây bút lông ra, tôi họa luôn mấy đường vẽ bậy lên bức ảnh chân dung bà mẹ yêu quý của lão. Giờ thì kiếm chỗ núp xem kịch hay nào. Lão lò dò bước xuống dưới nhà, thò tay vào trong hòm thư để lấy đồ. Tôi chỉ nghe một cái tiếng phập, cái bẫy chuột kẹp ngay vào tay của lão. Lão đau đớn nhăn nhó, cuối cùng chạy vào nhà tắm để băng bó. Nhưng đang chạy ngang sảnh thì khựng lại. Lão dán mắt vào cái bức ảnh của mẹ lão. Có vẻ lão nhận ra có cái gì đó sai sai. Lão tức điên lên vì có kẻ dám bôi bác mẹ mình.
Sau khi lau xong vết mực, lão vội vàng chạy vào trong nhà tắm thì lại phát hiện ra cái bồn cầu lại tắc cứng rồi. Lão vừa chửi thề, vừa cặm cụi sửa lại cống. Vừa thông được cái bồn cầu xong, không biết mắt mũi thế nào lại đạp trúng cục xà phòng mà tôi đã thả trước đó, ngã chồng vó lên trời luôn mà. Trong lúc lão còn đang nằm đo sàn dưới nhà tắm, tôi chạy vội lên trên nhà bếp, lôi quả pháo nổ ra, nhét trộn vào trong cái đống pháo xịt của lão. Tiện tay mở luôn cái tủ lạnh để lấy thêm quả trứng, rồi ném thẳng vào trong lò vi sóng để cho nó banh chành tiếp. Sau khi lão băng bó xong, lão quay lại bếp để ăn sinh nhật tiếp, nhưng chưa kịp ăn tiếp thì lại phải hì hục sửa lại cái lò vi sóng. Sau khi sửa xong, lão quyết định là xốc lại tinh thần để ăn một bữa sinh nhật thật là ngon. Lão thò tay vào lấy một cục pháo mà không biết là tôi đã cháo vào trong đó rồi. Lão cẩn thận cắm lên chiếc bánh kem, châm lửa xèo xèo, miệng lão ngậm cái kèn thổi toe toe. Ăn mừng bằng một pha phát nổ, bánh kem văng tung tóe luôn, sinh nhật rực rỡ luôn anh em ạ. Sang ngày tiếp theo, tôi nghe phong phanh hôm nay lão mới sắm được một cái kệ sách để bổ sung kiến thức anh em ạ. Được rồi, vẫn bài cũ soạn lại, tôi tiến đến cái tủ trước sảnh. Lần này lút được một cái hũ sáp đánh giày, một lọ keo siêu dính và một cây bút lông. Tôi chạy nhanh lên trên bếp, bới trong thùng rác thì lấy được một lọ thủy tinh rỗng. Sau đó lượn lờ xuống dưới nhà tắm, tôi thó luôn cái cuộn giấy vệ sinh, kèm với đó là một cái cục xà phòng. Đặc biệt là trong tủ thuốc hôm nay, nó có một lọ thuốc mọc tóc kèm với vài viên thuốc sổ. Đồ nghề cũng đã đủ rồi. Hôm nay có vẻ cũng là một ngày trọng đại, vì nghe đâu đó là cả tháng lão mới tắm một lần cơ. Trong lúc đó thì lão cũng đang đi xuống để mở bồn tắm. Tôi thì cũng vừa ôm một đống đồ bước ra, lại bốn mắt chạm nhau, chạy thì không kịp nữa rồi. Tôi lại bị lão túm cổ đấm cho một trận. Nhưng mà không sao, mặc dù là bị ăn đấm, nhưng lão vẫn không biết là tôi vẫn ở trong nhà. Cay cú vì bị ăn đấm, tôi đợi khi lão mở nước xong, tôi lẻn xuống lại nhà tắm để bắt đầu set up bẫy. Tôi dùng lọ thủy tinh rỗng để múc đầy nước kèm với bọt xà phòng mà lão vừa mới xả, ném luôn cục xà phòng xuống dưới nền cho nó trơn. Tiếp đó tôi đổ luôn một cái lọ thuốc mọc tóc vào trong bồn tắm của lão và không quên chát nguyên cái hũ sáp đánh giày đen xì lên trên khăn tắm của lão. Nhà tắm coi như là xong rồi đấy. Tôi phóng lên trên phòng khách, chỗ mà lão hay đọc sách, chát nguyên hũ keo siêu dính vào trong cuốn sách mà lão mới mua. Thả thêm vài viên thuốc sổ ngụy trang vào trong tô kẹo ăn vặt của lão. Tiện thể lượn ra sảnh, tôi dùng bút lông vẽ thêm mấy đường lên trên bức ảnh của mẹ lão nữa. Trong lúc lão phát hiện ra bức tranh bị bẩn thì tôi đã lẻn lên trên phòng bếp rồi. Tôi lấy cái lọ nước tắm xà phòng ra, đổ cháo vào cái chai sữa của lão để lát lão đánh trứng làm bánh cho nó rực rỡ. Bẫy răng xong hết rồi, giờ là tiết mục xem tivi này. Lão bước vào trong nhà tắm, ngả mình xuống bồn nước để ngâm mình. Thuốc mọc tóc nó phát huy khá là nhanh, thoát một cái là người lão như con khỉ luôn. Lão hoảng hốt lấy cái khăn tắm để lau thì sắp đánh giày đen xì lại dính hết lên trên người của lão, trông như kiểu mới rớt xuống mương lên vậy đó. Căm bo bầm dập liên tiếp mà không làm được gì cả. Tắm rửa nó cũng khá là mệt mỏi. Lão xách cái bộ dạng đó lên phòng khách để đọc sách. Tranh thủ lúc này tôi lại lẻn vào trong nhà tắm, nhét thêm cái cuộn giấy vào trong cái bồn cầu để cho nó tắc ngỏm luôn. Trên phòng khách lúc này, lão hầm cầm cái cuốn sách để mở ra, nhưng keo nó lại dính chặt quá. Lão cong cơm bông gồng cơ đít, xé một cái toạc, sách nó văng ra thành hai mảnh. Thế là đi tòng cái cuốn sách vừa mới mua xong. Lão tức quá bốc nguyên cái nắm kẹo để nhét vào mồm, nhưng lại phải co giò bạt mạng chạy xuống nhà vệ sinh. Anh em biết rồi đấy, bụng thì réo bồn cầu thì tắc. Khán giả lúc này thì chỉ có cười không ngậm được mồm thôi. Và pha chốt hạ cuối cùng, sau khi le lết từ dưới nhà vệ sinh lên, lão mở máy đánh trứng để làm bánh. Lão hồn nhiên cầm chai sữa nước tắm lên, đổ vào trong máy đánh trứng. Xà phòng nó tung tóe hết cả ra, bọt xà phòng nó trắng xóa cái bàn bếp luôn mà. Quá tuyệt vời luôn, rating của nhà đài là chạm nóc luôn đó. Sang ngày hôm sau, tôi sang nhà lão béo không sớm mà cũng không trễ. Chủ yếu là vì nghe tiếng đàn nó tra tấn lỗ tai, nên là phải sang tận nhà để xem thế nào. Hóa ra là lão mới sắm được cái cây đàn để tập tành nghệ thuật anh em ạ. Tôi lẻn vào sảnh trước, ngay đó có một cái túi đựng đồ. Bên trong tôi lấy được một cái quả bowling siêu nặng. Đúng lúc đó có một quả bóng từ cửa sổ bay vào, chắc là của mấy đứa nhóc hàng xóm nó sút vào đây. Vừa lấy được quả bowling mà lại nhìn thấy quả bóng thì biết làm gì rồi đó. Tiện tay tôi mở cái tủ ở sảnh, lấy được thêm cây bút lông nữa. Đang mải lút đồ thì nghe tiếng bước chân của lão đi xuống. Tôi vội vàng chui tọt vào trong tủ quần áo để trốn. Hóa ra là hôm nay lão có nhã hứng đi ngửi hoa ở sảnh để xả stress. Đợi lão ngửi chán chê xong, lão sẽ lên trên lầu để chơi đàn. Tôi lẻn vào trong nhà tắm, lút được một cục xà phòng. Bên trong tủ thuốc thì không có gì cả, bù lại thì có được thêm cuộn giấy vệ sinh nữa. Không nói nhiều, tôi nhét nó luôn vào trong cái bồn cầu để cho nó tắc ngỏm. Nhân lúc lão đang mắng mấy đứa nhỏ ở trước nhà, tôi lẻn lên trên phòng đàn, chôm ngay cái điện thoại không dây trước cửa, tiện tay lấy cây bút lông sáng tác lại cái bản nhạc phổi của lão cho nó thêm phần thăng hoa hơn. Tôi căn lúc lão bước ra khỏi bếp, tôi lẻn vào trong nhà bếp, thả cục xà phòng vào trong cái vũng nước ở trong bếp để cho nó trơn hơn. Tủ lạnh hôm nay tôi lấy được thêm miếng phô mai nặng mùi, kèm với đó là một quả trứng. Quả trứng thì quá quen rồi, lại cứ ném thẳng vào trong lò vi sóng thôi. Giờ thì tôi sẽ đứng trước cửa sổ để chờ quả bóng của bọn nhỏ mà bay lên một cái thôi, tôi sẽ tráo quả bowling ngay lập tức. Kịch bản 2 bắt đầu. Lúc này lão đang lên phòng đàn và bắt đầu dạo phím đàn theo những nốt nhạc tuyệt đỉnh mà tôi vừa mới chế. Sự mãnh liệt của âm nhạc khiến lão đánh sung quá đến mức là cái nắp đàn nó sập xuống, kẹp luôn mấy cái ngón tay của lão. Cùng lúc đó mấy đứa nhóc nó cũng sút quả bóng bay vào. Tôi nhanh tay tráo quả bowling vào vị trí rồi vắt giò lên trên cổ để chuồn lẹ.
Lão béo ôm tay đau đớn, mặt hầm hầm đi đến cửa sổ. Nhưng để đi đến được cái cửa sổ đó, lão phải đi qua mấy cửa ải lận cơ. Ải một là cái lò vi sóng tung tóe khét lẹt, ải hai là cái cục xà phòng trượt ngã trồng vó. Trong lúc lão còn đang nằm đo sàn, tôi tranh thủ phác họa thêm vài đường nét lên trên tranh của mẹ lão, rồi tiện tay ném miếng phô mai vào trong cái chậu hoa của lão nữa. Lão lúc này thì lết mãi mới đến được cái cửa sổ, lấy đà sút quả bóng thật mạnh. Nào ngờ đâu quả bóng lúc này nó lại nặng như thế. Lão sút một cái mà chân của lão sưng to như cái đầu, cay cú tột độ. Lão ôm quả bowling ném thẳng xuống dưới cửa sổ. Tôi chỉ có nghe một cái tiếng á bên dưới thôi. Lúc này lão đang tức sôi máu luôn đấy. Lão đi xuống dưới sảnh để ngửi hoa để xả stress, xả đâu không thấy. Đập vào mặt là cái bức ảnh của mẹ lão bị bôi bác, máu lại dồn lên não. Vừa đúng lúc lão ghé mũi vào ngửi hoa, tôi bấm điện thoại không dây nhá máy vào điện thoại bàn của nhà lão. Lão lật đật chạy đến nghe điện thoại thì đầu bên kia lại không có ai trả lời cả. Cục tức nó lại tăng thêm một nấc nữa. Đặt máy xuống, lão béo cuối cùng thì cũng được hít hà chậu hoa yêu quý của mình. Nhưng hôm nay mùi nó lại hơi lạ nha, có vẻ như là nó hơi thum thủm. Lão bịt mồm bịt miệng chạy thẳng vào nhà vệ sinh để nôn thốc nôn tháo. Nào ngờ đâu cái bồn cầu lại bị tắc rồi, bực lại càng thêm bực. Còn khán giả trước màn hình thì được một phen cười khoái chí. Chiều hôm sau tôi lại mò đến nhà lão hàng xóm. Hôm nay lại đổi gió anh em ạ. Lão không xem tivi, cũng không chơi đàn, mà đột nhiên trổ tài vào bếp làm bánh anh em ạ. Ok, kệ lão, việc của mình bây giờ là đi gom đồ nghề cái đã. Lúc ngoài sảnh thì tôi có lấy được một cây bút lông với một lọ keo siêu dính. Tôi lẻn vào nhà tắm, có lấy được một trọn gói combo, nào là cuộn giấy vệ sinh này, một cục xà phòng, một lọ thuốc mọc tóc và thêm một chai kem cạo râu nữa. Tôi canh lúc lão ra khỏi nhà bếp, tôi lẻn vào mở tủ lạnh để lấy quả trứng. Ok, được rồi, bắt đầu set up nào. Đầu tiên thì vẫn là bài cũ, nhét quả trứng vào trong cái lò vi sóng trước đã. Tiếp theo là pha đánh cháo kinh điển. Tôi đổi lọ kem cạo râu với lọ kem làm bánh của lão, rồi thả nhẹ cục xà phòng ngay trên nền bếp. Sau đó nhanh chóng xuống dưới nhà tắm. Lúc này lão béo đang hớ hênh cầm cái đĩa bánh, vô tình đạp trúng cái cục xà phòng, ngã chồng vó lên trời luôn. Trong lúc lão còn đang nằm rên rỉ trên bếp, tôi ở dưới nhà tắm nhanh tay bơm keo siêu dính và trong chai dầu massage mặt của lão, tiếp tục nhét cuộn giấy vào trong bồn cầu để cho nó tắc. Lấy lọ thuốc mọc tóc ra, đổ vào chai lăn nách của lão. Xong xuôi tôi chạy ra sảnh, phác họa lên bức tranh của mẹ lão nữa là xong. Và show tấu hài bắt đầu này. Lão lúc này thì mới đứng dậy được từ trên bếp, xịt đầy kem lên trên bánh, rồi há mồm thật to để ăn trọn cái miếng bánh đó. Bị kem cạo râu sộc thẳng lên trên não của lão. Lão phun khắp nhà nhổ đấy nhổ đẻ. Chưa kịp nguôi cơn buồn nôn, lão lết xác đi vệ sinh răng miệng thì đập vào mắt cái bức tranh của mẹ lão. Máu lại tiếp tục dồn lên trên não rồi. Lão hầm hầm chạy tọt vào trong nhà vệ sinh, mở cửa ra thì lại thấy bồn cầu lại bị tắc. Căng thẳng tột độ, lão vờ lấy cái chai massage mặt vỗ bôm bốp lên trên mặt để hạ hỏa. Ai dè đâu nữa là keo siêu dính. Lão vờ đại cái chai lăn nách, chà vài đường vào trong nách. Chỉ sau một tích tắc thôi, từ nách của lão mọc nguyên ra một cái chùm lông, trông không khác gì cái đuôi ngựa cả. Khán giả lại được cái pha cười không ngậm được mồm. Tiếp tục ngày hôm sau, hôm nay thì tôi đến sớm, nghe nói nhà lão mới mở rộng thêm tầng trên, đó là cái phòng ngủ của lão và ban công trước phòng ngủ. Dưới nhà bếp bây giờ thì thành cái chỗ làm gốm rồi. Còn phòng khách thì để lão điêu khắc tượng. Nay lão chơi nghệ thuật anh em ạ. Cũng có khá nhiều thứ mới mẻ đó. Ok, đi gom đồ trước nào. Tôi đi một lượt tầng dưới, thu thập được một cái cờ lê, một lọ keo, một lọ thuốc tẩy. Bắt đầu làm việc được rồi. Tôi mang đinh kim thả thẳng vào cái ghế ngồi làm gốm của lão trước, rồi lôi cái cờ lê ra, sửa lại cái máy làm gốm cho nó từ lợn lành thành lợn què luôn, để tí nữa lão làm gốm cho nó đẹp. Ngó qua thùng rác thì có lấy được thêm cái vỏ chuối. Tôi thả luôn dưới sàn ngay bên cạnh cái máy làm gốm luôn. Đúng lúc đó lão cũng đang đi xuống để làm gốm. Tôi chạy một vòng để né mặt lão, vừa mới lên được cái phòng khách, chỗ mà lão dùng để điêu khắc. Phòng này thì có một con vẹt cho nên phải đi nhẹ nhàng một chút. Bên phòng gốm lúc này lão vừa mới đạp cái vỏ chuối nên vẫn còn đang nằm đo sàn. Tôi tiến đến gần cái ghế lão dùng để đứng điêu khắc, thao tác nhẹ vào nó để tí nữa lão đứng cho nó vững. Lên trên phòng ngủ, chỗ cái tủ đầu giường, tôi có lấy được một cái lọ bột thuốc nổ chụp hình. Lúc này thì lão đã tiếp cận được cái máy làm gốm rồi. Vừa mới ngồi xuống tôi là bị mấy cái đinh kim nó ghim thẳng vào đít. Chắc là đít sưng quá trời sưng rồi đó. Trong lúc lão còn đang bực tức, tôi đổ thêm cái bột nổ chụp hình vào trong máy thêm cho lão, để tí nữa lão chụp cho nó nét. Xong chạy ra ban công, dùng cái lọ thuốc tẩy để vẽ lại cái bức tranh cho lão. Tiện tay lấy kéo cắt đứt dây, phóng sinh cho con chim của lão luôn. Lúc này dưới nhà thì lão đã giải quyết xong cái đinh rồi. Nhưng khi bật máy lên để nặn thì nó lại lạ thường lắm. Đất sét nó thành hình trụ, nó liên tục quật vào mặt của lão. Sau khi làm xong đồ gốm, lão hầm hực chuyển sang điêu khắc. Vừa leo lên trên ghế đứng thì cái ghế nó lại di chuyển, làm lão ngã sõng xoài luôn. Cây búa trên tay của lão văng đúng cái đầu của cái tượng, làm nó rụng luôn mà. Thế là hỏng luôn một cái kiệt tác rồi. Xong phần tượng, lão lên trên ban công để xem con chim thì phát hiện ra con chim nó bay mất tiêu rồi. Chưa hết, ngó qua bức tranh thì lại bị tẩy xóa nguệch ngoạc, không nhìn ra được cái hình thể gì cả. Cuối cùng là lão lôi cái máy chụp ảnh ra tự sướng, vừa mới đứng tạo kiểu dáng. Máy ảnh này được bơm khá là nhiều bột nổ, nó chụp một cái là lóa hết cả mắt. Khán giả lại được pha thích thú. Ngày hôm sau tôi đến khá là sớm. Đây là lần đầu tiên tôi thấy lão hàng xóm đánh răng rửa mặt buổi sáng đó. Nhưng vô tình lục trong cái tủ trước sảnh thì lấy được một cái bàn chải đánh giày. Vào trong bếp bới rác thì lấy được một cái vỏ chuối và một hũ mật ong bên trong tủ lạnh.
Tôi tiếp tục lẻn lên đầu giường của lão thì lấy được cái chìa khóa tủ thuốc. Sau cửa ban công thì lấy được một ít đất trồng cây. Tôi quay lại sảnh thì lấy được một ít đinh ghim. Dùng chìa khóa mở tủ thuốc thì lấy được một chai diệt cây cỏ. Tiện đang ở nhà tắm, tôi đổi luôn cái bàn chải đánh giày thay cho cái bàn chải đánh răng của lão luôn. Nay lão có uống cà phê nữa cơ. Tôi thay bột cà phê bằng đất bón cây để lão uống cho nó bổ. Sau đó quay lại phòng ngủ của lão để trốn dưới gầm giường. Theo thói quen hôm nay của lão rất hay lên ban công để nằm phơi nắng và còn có sở thích tưới cây nữa. Tôi đợi cho đến khi lão đi xuống dưới nhà. Tôi lẻn ra ngoài ban công, đổ thuốc diệt cây cỏ vào trong cái bình tưới của lão. Đóng cây dù che nắng lại. Dưới nhà lúc này thì lão đang pha cà phê đất để uống. Trên này thì tôi rải thêm đinh ghim lên trên ghế nằm của lão. Thay mật ong vào trong cái chai chống nắng của lão. Lão béo lúc này đang bắt đầu uống cà phê. Vừa mới đưa lên miệng là phun hết ra ngoài luôn. Lão chạy xuống dưới nhà vệ sinh để đánh răng, nhưng bàn chải bị tôi cháo rồi. Răng của lão khi chà là đen thui luôn. Lão quay lại ban công để nghỉ ngơi, nhưng vừa mới bước đến đầu giường thì đạp phải vỏ chuối ngã rỗng xoài. Lết mãi thì cũng đến được cái ghế. Lão không thèm nhìn mà cứ thế nhảy lên trên ghế để nằm. Thế là bị đinh ghim nó ghim vào mông cho. Lão gỡ đinh ghim rồi ung dung nằm tiếp, lấy kem chống nắng để thoa. Nhưng chất lượng của kem là mật ong. Đàn ong ở góc nhà nó đánh hơi được, nó phóng ra trích lão hàng xóm túi bụi. Người lão trông như cái bánh đa luôn. Lão lại mang cái cục tức trong người, xách bình tưới xuống dưới sảnh để tưới cây. Tưới xong cái là cái cây chết tươi luôn. Đang cây cú lại càng thêm cây cú. Ngày tiếp theo, tôi nghe nói lão mới mua một con heo con nên đến sớm để xem tình hình thế nào. Vẫn như mọi ngày thôi, tôi sẽ tranh thủ đi thu thập nguyên liệu trước. Vừa đến bếp thì thấy lão đang xuống lấy sữa cho heo. Tôi lại phải đánh một đường vòng sang phòng khách. Nay nhà lão có vẹt mà tôi lại không để ý, mà gây tiếng động khá là lớn nên thành ra bị lão hàng xóm phát hiện. Nên cũng hên là tôi còn nhanh chân chạy xuống dưới. Tôi đứng chờ cho lão chửi con vẹt xong rồi tôi lại tiếp tục mò lên trên tiếp, nhưng lại không để ý con vẹt nó chưa có ngủ, thế là lại bị nó phát hiện tiếp luôn. Nhưng lần này thì tôi không chạy xuống dưới nữa mà tôi chạy thẳng lên trên phòng ngủ của lão luôn. Tôi đi ra ngoài ban công thì lấy được cây xương rồng. Tôi cắm thẳng nó vào trong cái đồng hồ báo thức của lão luôn. Rải thêm ít đinh ghim lên trên giường của lão nữa. Sau đó lẻn xuống dưới phòng khách lại và có lấy được một chai H2O dạng nước và vài miếng bánh quy cay chỗ con vẹt nữa. Vừa cầm miếng bánh lên thì con vẹt nó lại phát hiện. Tôi lại phải vắt giò lên trên cổ để chạy tiếp. Ở bên phòng bếp, tôi đổi cháo bình sữa thành H2O. Tiện tay thả luôn cái vỏ chuối xuống dưới sàn và cháo bánh quy ngọt thành bánh quy cay để tí lão cho con vẹt nó ăn. Lúc này lão chuẩn bị đi ngủ rồi. Lão vừa nhảy lên trên giường là dính luôn mấy cái đinh ghim của tôi rải. Trong lúc đó thì tôi cũng mò theo lên trên phòng ngủ của lão. Vừa định đổ cái chai tương ớt vào trong cái bộ nhá của lão thì đột nhiên lão lại tỉnh giấc. Thế là lại bị lão đấm cho một trận. Nhưng tôi nào đâu có sợ. Tôi lại quay lại phòng ngủ của lão tiếp. Và lần này thì tôi đổ được cái lọ tương ớt vào trong răng của lão rồi. Còn thừa thời gian, tôi chôm luôn cái chìa khóa mở chuồng heo. Nhưng khi vừa đi đến được cái cửa thì đồng hồ báo thức nó reo. Lúc này lão đã tỉnh giấc rồi. Nhưng vì có xương rồng nên lão bị vướng lại một chút. Tôi lại có cơ hội để tẩu thoát. Lão lật đật sửa lại cái đồng hồ, lấy bộ răng đeo lại vào hàm mà không biết nó đã được tẩm ướp rồi. Đeo vô mồm một cái là phun lửa vì cay quá. Trong lúc đó thì tôi đã thả được con heo của lão ra ngoài rồi. Lúc này lão đang kiểm tra cái chìa khóa của chuồng heo nhưng lại không thấy đâu cả. Mà lão cũng không thắc mắc gì luôn. Lão đi xuống dưới bếp để lấy sữa, lại đạp phải cái vỏ chuối mà tôi đã rải trước đó. Xong xuôi lão mang cái bình sữa xuống tìm con heo thì con heo đã làm một cái bãi to tướng giữa nhà rồi. Thúi online luôn đấy chứ. Lão cẩn thận nhốt con heo lại rồi cầm bình sữa lên lắc. Một tiếng nổ bên tai làm cái bum. Lão ngơ ngác còn không hiểu chuyện gì luôn cơ mà. Sau khi xong việc của con heo, lão quay lại phòng bếp để lấy bánh quy cho con vẹt. Con vẹt nó ăn phải bánh quy cay, nó phun lửa thẳng vào mặt lão luôn. Mặt lão đen thui như cháy. Thế là kết thúc chương trình hôm nay luôn. Trời chiều tối, nghe nói hôm nay lão có món thịt nướng. Liệu nó có phải là con heo hôm qua không nhỉ? Vì tôi thấy chuồng heo trống trơn rồi. Tôi lục tủ trước sảnh thì lấy được một cái co xiết. Trong tủ thuốc thì có một cái chai thuốc tăng trưởng, kèm với đó là một cái chai cồn. Trên bảng ghi chú thì có một ít đinh ghim. Trong tủ lạnh thì có một chai giấm. Thùng rác thì có một cái vỏ chuối. Lên trên đầu giường thì thó được một cái đôi dép cũ của lão. Lúc này lão đang ngoài ban công để nướng thịt. Tôi sẽ chui xuống dưới gầm giường để trốn tạm. Nhân lúc lão đang thưởng thức cái miếng thịt béo ngậy của lão, tôi bò ra ngoài để hành sự. Đầu tiên là dùng cái co xiết để bịt cái van bình chữa cháy. Dùng cồn thay vào mấy cái chai bia để tăng độ hỏa hoạn. Đổi nước tưới cây của lão thành nước tăng trưởng. Lúc này lão chuẩn bị lên nướng thịt tiếp này.
Khi lão cầm chai bia để đổ vào cái lò nướng, bất ngờ ngọn lửa nó phùng lên, vì nó là cồn dẫn lửa mà. Lão cuống cuồng chạy vào lấy cái bình chữa cháy, bóp cò thì bình nó không phun ra mà nó phun thẳng vào mặt lão. Trong lúc lão còn đang cuống cuồng dập lửa, tôi rải đinh ghim lên trên ghế ăn của lão, đổi chai rượu của lão thành chai giấm chua. Sau khi dập lửa xong, lão bình tĩnh nướng tiếp, rảnh tay thì quay lại tưới cho cây ăn thịt. Nước tưới hôm nay thì có thuốc tăng trưởng, nó to lên bất thường. Nó quay sang đớp cho lão một phát, lão cũng đấm cho nó một cái, cây ăn thịt bất tỉnh tại chỗ luôn mà. To béo như lão cũng là một lợi thế đấy chứ. Tranh thủ lúc đó, tôi nhét đôi dép cũ của lão lẫn vào trong cái đống thịt để tí lão ăn cho nó ngon miệng. Trong lúc đó lão mang miếng thịt xuống dưới bàn để ăn. Khi vừa mới ngồi xuống ghế ăn, đinh ghim nó đâm cho nhói đít. Lão vừa ăn mà vừa ấm ức, cầm ngay ly rượu lên để tu, vừa vào đến miệng là phun ra liền, vì nó là giấm chua mà. Ăn như thế có vẻ chưa đủ no, lão chạy sang nhà bếp để lấy thêm vài miếng thịt nữa. Mắt quáng gà thế nào lại lấy đúng cái đôi dép mà tôi đã trà trộn vào, có vẻ như là màu sắc của nó giống miếng thịt quá thì phải. Nướng xong đôi dép, lão mang xuống bàn để ăn. Thế lão ăn ngon lành luôn mà, ăn sạch sẽ rồi mới nhận ra đó không phải là thịt. Tham ăn tục uống đến thế là cùng, khán giả lại được cười sung sướng. Hôm nay là ngày lão mở khóa hết mọi phòng. Dưới tầng hầm là chỗ giặt ủi, phía trên thì mở thêm phòng làm việc. Đặc biệt cái là thay con vẹt thành con chó rồi. Chỗ con chó nó đang nằm, tôi có lấy được một ít thức ăn cho chim. Bên bếp thì lấy được một ít bột giặt. Trong thùng rác thì lấy được dây điện cũ. Tôi mang nó xuống dưới hầm, cắm vào trong cái ổ điện gần đó để nó dẫn điện ra cái vũng nước. Dưới này tiện tay tôi lấy được một chai rượu vang cũ và một cái kìm trên bàn đồ nghề. Tôi dùng kìm tác động vào trong cái máy sấy của lão để cho nó chạy mượt hơn. Đổ luôn rượu vang vào trong cái máy giặt để lão giặt đồ cho nó sạch hơn. Lúc này thì lão vừa mới cho cá ăn xong, bây giờ chuẩn bị đi thu đồ phơi vào và bắt đầu ủi đồ đó. Tôi phải đợi cho lão xuống dưới giặt đồ tiếp, rồi lẻn vào trong phòng làm việc của lão. Trong này thì tôi lấy được một cái con dao dọc giấy, tiện thể cháo đồ ăn của cá thành bột giặt đồ luôn. Ngoài ban công thì tôi có lấy được một cái xẻng xúc đất nhỏ. Lúc này dưới hầm thì lão đang chửi đều vì thằng nào đã gài bẫy lão giật điện. Sau đó lão cho đồ vào trong máy giặt để giặt, mà không để ý bên trong đó là toàn là rượu vang. Đồ đang màu trắng chuyển sang màu đỏ luôn. Tranh thủ lúc đó, tôi lấy con dao dọc giấy để làm rách cái túi đựng bụi của máy hút bụi, dùng xẻng để bới tung đất bên trong cái chậu cây ra sàn. Lúc này lão đã giặt xong đồ rồi, bây giờ chuyển sang máy sấy đồ này. Máy sấy bị tôi tác động rồi, cho nên vừa cho đồ vào quay là mỗi món nó văng một hướng luôn. Giặt đồ xong, lão mang đồ lên trên để phơi thì lại đạp trúng mấy cái viên bi mà tôi đã rải trước cửa. Khi lão lên đến cái phòng khách thì hoảng hốt thấy đất vương vãi, nghi vấn là do con chó nó làm, nhưng mà con chó đang nằm ngủ ngon cơ mà. Lão đành phải nai lưng đi dọn, xách máy hút bụi ra hút. Vừa mới bật máy lên, cái vết rách nó phun hết đất ra ngoài, càng hút lại càng thấy bẩn. Cuối cùng thì lão cũng mang đồ lên trên để phơi được rồi. Lúc này tôi đã núp sẵn dưới gầm giường rồi, đợi lão qua cho cá ăn bột giặt. Tôi chạy ra ban công chỗ phơi đồ của lão, thả ít đồ ăn lên trên đó để bọn chim nó bu lại và ỉa lên trên đồ của lão một ít. Sau đó là nhanh tay hạ cái bàn ủi xuống để cho cháy đồ của lão. Lúc lão đi ra kiểm tra thì thấy cái quần xịp của lão bị lủng cái lỗ to tướng rồi. Còn quần áo của lão phơi ngoài ban công, bây giờ thì toàn là phân chim thôi, cái không biết để đâu cho hết luôn á. Tiếp tục sang ngày tiếp theo. Hôm nay lão lại chơi thể thao, yoga, bục nhún, tạ tay, đạp xe và có cả nhảy dây nữa. Tôi nhanh tay lấy bi ở trong cái tủ ở sảnh, rồi chạy ngay xuống dưới tầng hầm để lấy một cái kìm và một cái lò xo lớn bên dưới đó. Bên trong cái túi thể thao trên sảnh, tôi lấy được một cái sợi dây cao su và một chiếc giày patin. Trong tủ thuốc thì có một cái lọ thuốc tăng cơ. Trong thùng rác thì lấy được một cái dây điện cũ. Tôi thả luôn cái chiếc giày patin ngay trên bếp, hướng mũi giày ra cái cửa sổ đang mở, rải bi trước cửa hầm. Tiện tay thì làm rối luôn cái dây nhảy của lão. Lão vừa xuống dưới bếp thì dẫm ngay cái giày patin, trượt lao thẳng ra ngoài cửa sổ. Trong lúc đó tôi dùng cái kìm để phá cái xe đạp điện của lão. Lắp lò xo vô cái bục nhún. Ở trong cái tủ đầu giường, tôi lấy được một cuốn sách thắt nút dây và thay cuốn sách đó vào cuốn sách yoga của lão. Tiện thể cháo đồ ăn của cá thành thuốc tăng cơ luôn. Ở ngoài ban công thì tôi có lấy được một cái cưa nhỏ. Sau khi lão hoạt động dưới hầm xong, lão sẽ đi lên trên sảnh để nhảy dây, nhưng vô tình đạp trúng cái đống bi mà tôi rải. Nhảy dây thì bị dây nó quấn cho như bị trói. Trong lúc lão đang đi lấy sách yoga, tôi phóng xuống dưới tầng hầm, thay dây cao su vào cái chỗ tập tay của lão, lắp dây điện cũ vào chỗ cái vũng nước bị rỉ, lấy cưa làm mỏng cái thanh tạ đẩy của lão. Liên hoàn 9 phát chôn bắt đầu này. Khi lão cho cá ăn thuốc tăng cơ, cá nó nổi cơ bắp lên, nó đớp thẳng vào mặt lão luôn. Lão mang sách xuống tập yoga thì động tác nó đúng thật là thắt nút rồi đó. Lên bục nhún nhảy, vì bên dưới tôi có lắp một cái lò xo rồi,
cho nên khi lão nhún một phát thì đầu lão cắm thẳng lên trên mái nhà luôn. Leo lên xe đạp điện thì tay cầm đi đằng tay cầm, bánh xe phụ tùng là rụng rời hết trơn. Lão tiếp tục xuống dưới hầm để kéo tạ tay, bị dây cao su nó đàn hồi nó kéo đập mặt vào tường luôn. Vừa hôn tường xong, bước thêm vài bước thì bị điện giật cho hói đầu. Đi nâng tạ đòn, vừa mới gồng đẩy lên thì tạ gãy làm đôi. Cái này gọi là căm bò ăn hành luôn đấy chứ. Ngày hôm sau tôi đến khá là muộn, lúc trời âm u sập tối rồi. Hôm nay lão lại có trò mới, lão đổi nghề sang làm thợ điện, thợ sửa ống nước, kiêm luôn cả kỹ sư chế tạo. Tôi xuống dưới kho thì trông được một cái kìm. Tủ ở sảnh thì lấy được một túi bi và một cái ghim kẹp vở. Trên bếp thì lấy được dây điện cũ. Trong phòng ngủ thì lấy được một cuốn sách tra tấn. Tôi đợi cho đến khi lão lên trên phòng làm việc để sửa điện. Lúc này tôi xuống dưới hầm, tháo cái ống nước bị vá để cho nước nó chảy lênh láng ra ngoài, rồi cắm cái dây điện cũ vào làm bẫy điện. Tiện tay thì khóa luôn cái van nước của lão lại và mở cái van nước nóng ra cho lão. Bi thì vẫn cứ rải trước hầm thôi. Sau đó tiếp tục tráo cái bản vẽ của lão thành cuốn sách tra tấn, rồi dùng kìm làm hỏng luôn cái thang sửa điện của lão. Lúc này lão đang đi xuống để xem van nước và nhìn thấy van nước đã được khóa sẵn rồi, cho nên không cần phải làm gì nữa. Tôi đứng ngay chỗ con chó, cố ý gây tiếng ồn để cho con chó nó sủa. Lúc này lão nghe tiếng chó sủa, lật đật chạy lên trên để kiểm tra. Nhân cơ hội đó, tôi chạy xuống dưới tầng hầm để mở nước lại. Hồi nãy khóa là đánh lạc hướng lão thôi, còn bây giờ là phải mở ra này. Lão quay sang sửa cái van nước nóng, chả biết là vặn cái gì mà bị nước nó phun thẳng vào mặt cho. Trong lúc đó, tôi lẻn lên trên ban công, tháo lỏng lưỡi máy cắt của lão để tí nữa lão cắt cho nó mượt. Lúc này lão đang đi sửa ống nước, không biết là van nước đã được mở. Lão vừa mới thò tay vô vặn cái gì đó thì nước từ bên trong ống nước nó phun thẳng vào mặt lão. Sau khi sửa ống nước chán chê, lão quay sang đi sửa điện. Lão cũng khá là cẩn thận phải tháo cầu chì trước, nhưng khi lão vừa mới rời đi, tôi cắm luôn cái ghim kẹp vở vào trong cái ổ điện để nối điện lại cho lão. Lúc lão trèo lên cái thang để sửa điện thì thang nó sập luôn, tay lão còn đang cầm khoan dính trên trần nhà luôn mà. Trông lão có vẻ khá là bực rồi đó. Lão sửa lại thang rồi leo lên sửa điện, vừa mới thò tay vô cái dây điện là bị điện nó giật cho hói đầu. Trông hài cực kỳ luôn á. Lúc này lão béo khá là bực rồi, lão quay sang đi làm kỹ sư chế tạo, lắp ráp theo cái bản vẽ sách tra tấn. Thế quái nào lại ra nguyên cái ghế tra tấn y như đúc luôn. Trông có vẻ cũng có nghề phết đấy chứ. Và chốt hạ cuối cùng là cái máy cắt. Vừa mới bật máy là cái lưỡi nó văng thẳng xuống dưới nhà luôn. Không biết là có trúng ai hay không. Trông cũng nguy hiểm phết nha. Sang ngày tiếp theo, hôm nay thì lão không có sửa sang gì cả, mà đổi sang thú vui tao nhã là đi nghe nhạc. Ok, bây giờ tôi đi gom đồ trước đã. Đến cái phòng làm việc, trên cái bàn nó có một cái còi. Còi này là để chọc con chó đó, phải dùng đúng thời điểm nha, chứ không là phiền lắm đó. Bắt đầu răng bẫy nào. Đầu tiên tôi bôi keo siêu dính vào chiếc mũ mà lão mới mua. Quả bóng thì nhét vào trong cái kèn ở ngoài ban công. Đang làm thì vô tình lại gây tiếng động lớn và bị con chó nó phát hiện. Nó cứ sủa ầm ĩ lên thôi. May là tôi còn nhanh trí chui tuột xuống dưới gầm giường, mà con chó này nó ngốc y chang chủ của nó ấy. Giường ngay cạnh nó mà nó không phát hiện ra cơ. La mắng chó xong, lão tiện tay đội mũ vào thử, đeo cả huy chương và tạo dáng nữa cơ mà. Đến lúc tháo mũ ra thì nó dính chặt quá, rồi lỡ tay xé toạc thành hai miếng luôn, đi tòng luôn cái mũ mới mua. Sau đó lão ra ban công để thổi kèn. Thổi thì không ra tiếng, nhưng nó thành kèn bong bóng luôn. Sau đó lão đi lấy chai tẩy rửa để đi lau chùi cúp của lão. Tôi nhanh chân đi trước một bước, bỏ sáp đánh giày vào trong cái lọ đó. Lão đi lau cúp cho sạch mà thành ra lại đen thui thùi lùi. Tôi tiếp tục xuống dưới tầng hầm, lắp lại cái bẫy điện, lấy cái nút ra để bịt cái nòng súng của lão lại, tiện thể nhét vào trong đó một viên đạn nữa. Lúc sau tôi thấy lão chuẩn bị hút tẩu. Tôi đứng ngay bên bếp để núp. Ở chỗ bếp này cũng có một cái còi để chọc chó. Tôi thổi cái còi đó để đánh lạc hướng lão, rồi chạy sang đổ thuốc súng vào cái tẩu. Lúc sau lão đi xuống, mở cái máy phát nhạc và đi lấy đĩa để chuẩn bị phát nhạc. Tôi lại tiếp tục dùng cái còi để đánh lạc hướng. Trong lúc đó, tôi dùng cái đinh để làm thủng cái loa của lão, để tí lão nghe cho nó hay hơn. Lúc sau lão xuống bật nhạc thì nghe như kiểu đĩa xước vậy đó. Lão bực mình chửi đồng lên. Chán quá đi châm điếu tẩu. Vừa mới châm lửa vào hút được một hơi thì nổ cái đùng.
Mặt mũi lão đen xì luôn. Bực dọc quá, lão xuống dưới hầm để nghịch súng. Tôi lẻn lên trên phòng ngủ của lão, nhét thêm con chuột vào trong cái hộp huy chương của lão. Đường xuống dưới hầm của lão lúc này thì cũng không êm ả một chút nào cả. Nào là đạp bi này, rồi đến đạp dây điện này. Lúc lão cầm được khẩu súng, bình thường thì không có đạn, hôm nay lại có đạn, nhưng đạn lại bị kẹt. Thuốc súng nó bật ngược lại mặt lão, nên lại bị cháy đen thui mặt luôn. Và chốt hạ cuối cùng của ngày hôm nay, lão lên tự sướng huy chương. Lúc thò tay vào hộp để lấy, con chuột dữ dằn nó đớp cho một phát la oai oái luôn. Thế là kết thúc chương trình của ngày hôm nay. Có vẻ như là ở nhà ngột ngạt quá. Gia đình lão thuê du thuyền để đi du lịch, tôi cũng leo lên đi cùng cho nó vui. Và nay có sự xuất hiện của bà vợ nữa. Thân hình của bà vợ lực lưỡng thì khỏi nói rồi. Hai vợ chồng lão thì hoạt động ở trên khoang trên, còn khoang dưới là khoang của tôi. Dưới này thì tôi có lấy được một cái ghim tóc, tôi dùng nó để mở khóa cái tủ công cụ bên cạnh và lấy được một cái cờ lê. Kèm với đó là một cái con dao bấm. Tôi mò lên trên chỗ bà vợ thì thấy bà khá là hiền, không có tác động vật lý hay là ác cảm gì với tôi cả. Nhân cơ hội đó, tôi lấy con dao bấm tháo luôn cái chân bàn ăn đang bị lỏng, rồi nhanh chân chạy xuống dưới khoang tàu. Lão hàng xóm lúc này vừa mới đi ngắm biển quay lại. Tôi lẻn sang khoang bên dưới bên phải và chôm được một cục xà phòng. Tôi phóng lên trên chỗ ngắm biển của lão, lấy cờ lê để tháo bung cái rào chắn ra, rồi quăng cục xà phòng vào cái vũng nước để cho nó trơn hơn. Lúc này lão đang đi lại bàn để ve vãn vợ, vừa chống tay lên bàn là cái rầm, nguyên cái bàn đồ ăn nó ụp xuống. Bà vợ cay cú lại nắm cổ lão hàng xóm đấm liên tiếp không trượt phát nào, bắt lão phải cặm cụi sửa lại cái bàn để cho bà vợ ăn tiếp. Ngay lúc đó tôi thấy có một cái muỗng lớn nó rớt ra khỏi bàn. Tôi nhanh chân quay lại đó để nhặt. Lúc này lão hàng xóm đang đi ngắm biển rồi và đạp trúng ngay cục xà phòng, trượt bay ra khỏi cái khoang tàu. Biết chắc khả năng kiểu gì lão cũng quay lại từ phía bên này. Tôi tranh thủ múc một muôi sốt mì Ý rồi chạy xuống khoang bên dưới để chờ. Lúc này lão sẽ đi sửa cái lan can. Tôi đứng đợi cho đến khi lão đi qua bên kia, rồi chạy lên trên đổ cái muôi sốt mì Ý vào trong cái mũ thuyền trưởng của lão. Lúc lão quay lại để thử cái mũ, lão còn ngó ngang ngó ngửa để xem có ai hay không. Sau đó mới úp lên trên đầu, đội lên một cái là mì nó tràn xuống dưới mặt, không khác gì cái tô mì úp ngược cả. Lão cay cú quá không làm gì được, lão ngấu nghiến cái dép để cho bỏ tức cơ mà. Và anh em thấy đấy, lão béo tưởng xách vali lên trên thuyền là thoát được tôi sao? Nằm mơ đi lão già ạ. Cái tô sốt mì Ý vừa úp lên trên đầu của lão, đó mới chỉ là màn chào sân thôi. Nó gọi là khai mạc cho chuyến nghỉ mát của lão thôi. Cuộc hành trình bám đuôi này mới chỉ bắt đầu. Phía trước còn cả một tour du lịch vòng quanh thế giới đang đón chờ lão, từ Trung Quốc, Ấn Độ và sang tận cả Mexico. Và đặc biệt là có sự góp mặt của bà mẹ nữa, sẽ hứa hẹn mang đến cho lão hàng xóm một combo ăn hành ngập mồm. Nhưng thời lượng video hôm nay cũng khá dài rồi. Tôi xin phép là dừng phần 1 của series Neighbor Back from Hill tại đây. Tuần sau tôi sẽ lên sóng phần cuối, càn quét toàn bộ phần còn lại và phá đảo 100% tựa game tuổi thơ huyền thoại này. Anh em nhớ đấm nát nút like và bẻ luôn cái nút đăng ký kênh, rồi tháo luôn cái nút bấm chuông cũng được để không bỏ lỡ cái phần tiếp theo nha. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại ở video tiếp theo. Bye bye.